có hằng còn hằng sống là cha tự ái của chúng con. Ngài đang hiện diện cùng với chúng con tại nơi đây. 오늘 베트남 목회자 설교 세미나에 하나님께서 함께하여 주시옵소서. 愿主耶稣与越南的牧者同工的培训在一起。 Nguyện xin Đức Chúa Giêsu Christ Chúa yêu dấu của chúng con ở cùng với tất cả các mục sư, tất cả các thầy cô truyền đạo, ở cùng với tất cả các bác anh chị em yêu dấu trong đúng biết. Ngài đang ở cùng với mỗi một chúng con. 예수 그리스도는 어제나 오늘이나 영원토록 동일하시기 때문에 오늘 기적이 일어날 줄 믿습니다. 我们深信，期待今在永在的神，永不改变的神，必在我们中间行神迹。 Cảm ơn Chúa vì Ngài là đứng hôm qua ngày nay cho đến đời đời. Đức Chúa Trời hằng có hằng còn. Để Chúa Ngài đang ở đây và chuẩn bị làm phép lạ cho mỗi một chúng con. 오늘 병든 자를 치료하여 주시고 귀신을 쫓아주시고 오늘 놀라운 성령의 불이 임재하는 시간 되게 하여 주옵소서. 主耶稣愿意医治那些心灵受伤的，又是被鬼附的，求主耶稣赶走这些恶者，也愿圣灵降临在我们这里。 Nguyện xin Chúa Giêsu Christ Ngài trực tiếp chữa lành cho những người bị tự kỷ, trầm cảm, đau khổ, tổn thương vì những sự áp chế xích xiềng. Khi mà Ngài chữa lành xong thì cũng là lúc Thánh Linh đổ đầy trên mỗi người mà đã được chữa lành. 성령이여 바람같이 불같이 생수와같이 오순절 마가의 다락방에 성령의 불이 임재했던 것처럼 오늘 이 베트남 교회에 임재하여 주옵소서. 愿五旬节圣灵的火降临在马可楼里一样，愿主的灵只是像火一样临到在座的所有的孩子们身上。 Để chúng con cầu nguyện để như các sứ đồ trong lễ ngũ tuần đầu tiên, Đức Thánh Linh đến thăm viếng và lửa lửa đắp đầu trên mỗi người. Thì đây cũng là thời điểm Ngài vận hành ý như vậy. 오늘 한 영혼도 그저 왔다가 돌아가지 아니하고 다 성령의 불을 받게 하여 주옵소서. 愿主赐福今天来到这里的所有的孩子们，让他们领受丰盛的恩典。 Nguyện xin Ngài ban phước đặc biệt cho tất cả quý đệ tử Chúa, vì cô bác anh chị em đã đến dự buổi hội linh hôm nay, tất cả đều nhận được ân điển phong phú từ Đức Chúa Trời đến. 사도 바울이 말하기를 내가 예수께 미쳤다고 했사오니 오늘 한 영혼도 빠짐없이 다 예수께 미치게 하여 주옵소서. 主耶稣，你曾经通过你的使徒保罗告诉我们，我现在被主耶稣所吸引。今天来到你面前的所有的孩子们，都被耶稣的灵所吸引。 Và Chúa chúng con cũng nói như là sứ đồ Phaolô nói rằng chúng con được trực tiếp được thu hút, được kêu gọi bởi chính Chúa Giêsu Christ, và chúng con tin rằng tất cả quý đệ tử Chúa, quý cô anh chị em đến ngày hôm nay đã được sự thu hút và kêu gọi trực tiếp từ Đức Chúa Giêsu Christ đến nơi đây. 사도 바울이 다메섹 도상에서 성령의 불을 받고 너무 뜨거워서 더 이상 하나님 너무 뜨거워 살 수 없습니다. 오늘 이 시간 동일한 은혜가 있게 하여 주시옵소서. 在大马色路上遇见主耶稣的保罗，他领受圣灵一样，愿此时主耶稣的灵也浇灌在今天来到你面前的所有的孩子们身上。 Cảm ơn Chúa vì sứ đồ Phaolô lúc đó là Saulo trên đường đi đến thành Đa-mát và Chúa chính thức hiện ra và có chương trình cho ông, thì chúng con tin rằng đây là những người mà Ngài có chương trình và đã đến đây và Ngài sẽ bày tỏ kêu gọi theo cách của Ngài. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. 奉耶稣的名祷告。 Chúng con hiệp nhất cầu nguyện trong danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. Amen. 아멘 할렐루야. 옆에 있는 두 사람 이상에게 우리 주님께서 여러분을 사랑하십니다. 그렇게 인사하시길 바랍니다. 互相旁边的弟兄姊妹祝福，愿耶稣的爱临到你。 Quý vị chúc phúc cho người bên trái bên phải bên cạnh mình và nguyện tình yêu của Đức Christ đầy dẫy trên quý vị bên trái bên phải. 자, 오늘 이 세미나 이 교제를 통해서 말씀으로 기도하는 3포인트 성경 암송 설교 세미나를 시작하겠습니다. 今天我们手里拿到的这是借着神的道祷告的秘诀。 Hôm nay quý vị nhận được cái tài liệu này rất là đặc biệt. Cái tài liệu này đây là bí quyết cầu nguyện của ông ấy, cầu nguyện theo nơi của Đức Chúa Trời hứa. 혹시 오늘 참석하신 여러분 가운데 목회자 손 한번 들으세요. 목회자. 今天参加这次培训的你是牧者的举手一下。 Hôm nay ở trong phòng chúng ta tham dự ai là những người đang trang bày, vui lòng giơ tay lên ạ. Anh trang bày. 할렐루야. 하나님께 영광이 맞습니다. Hallelujah, ngợi khen Chúa. Hallelujah. 자, 오늘 이 세미나를 통해서 이제 목회자 여러분들은 고생 끝 행복 시작이 될 것입니다. 借着今天的培训，一直很辛苦的牧者们，你们又开始一个新的幸福的新生活。 Mặc dù cái buổi hội linh ngày hôm nay ấy rất là vất vả cho quý vị, nhưng mà đây cũng là chìa khóa mở ra bắt đầu một cuộc đời hạnh phúc.
목회자가 되면은 새벽 예배, 수요 예배, 금요 찬양, 주일 오전 예배, 주일 오후 예배, 기본이 일주일에 10번을 하게 됩니다. 牧者呢是很辛苦，他是主日礼拜、主日晚上的礼拜，星期三的礼拜、星期五的礼拜，还有每一天的祷祷，然后尤其是主日主拜，这些加起来一般有10次的这样的一个聚会。phần lớn đây là những người trong bầy ấy là thường là thứ 3, 5, 7 rồi giảng cả chủ nhật, rồi buổi sáng lại còn phải dậy cầu nguyện buổi sáng, coi như là một tuần cứ có 4 buổi thờ phượng. nói chung là rất là vất vả cho vấn đề soạn bài. 그런데 오늘 이 세미나 이 교재를 가지고 여러분들이 배우게 되면 이제 설교를 3분 이내는 설교 작성이 완성이 됩니다. 曾经很辛苦，预备讲章很辛苦。那么通过这次的培训呢，你预备讲章，一份讲章3分钟的时间就可以。 Ông nói rằng nếu những người thân bày, những người giảng dạy ấy rất là vất vả cho vấn đề về chuẩn bị bài giảng, thì ngày hôm nay quý vị học cái này, cái bí quyết cầu nguyện này, thì quý vị sau này chuẩn bị bài giảng chỉ trong vòng 3 phút thôi à. 3 phút để chuẩn bị bài giảng thôi. 자, 그런데 이 교재의 이 내용이 엄청난 분량이 아니고 3천자 딱 5분 할 수 있는 분량입니다. 这次学习的内容不是很多，也就是字呢，就韩文字呢，就也就是5000字以内的也就是5000字以内的内容，预备好了之后，你就可以预备讲章3分钟。hôm nay cái nội dung này nếu mà tính ra chữ Hàn là chữ Hóa chỉ khoảng 5.000 chữ thôi. Nhưng mà nếu mà học được xong cái bài học này, sau này quý vị chuẩn bị bài giảng chỉ trong vòng chỉ khoảng 3 phút thôi là chuẩn bị xong bài giảng rồi. 이사야 53장 5절에 그가 찔림은 우리의 허물을 인하며 그가 상함은 우리의 죄악을 인함이라. 그가 징계를 받음으로 우리가 나음을 채찍에 나음을 입었다고 했는데, 오늘 여러분 어찌하든지 예수님께서는 저와 여러분을 위하여 십자가의 양손과 양발의 대못을 받으시고 물과 피를 다 쏟으셨는데, 어찌하든지 여러분 5분을 암송만 하면 전 세계 지구촌 목회자뿐만 아니라 전 지구촌 30억 크리스찬 가운데 상위 1% 안에 들어가면 기적의 하나님의 종들이 될 줄 믿습니다. 以赛亚书53章的1节以下介绍的，因他受的鞭伤，我们得医治；因他受的责罚，我们得平安。耶稣被钉在十字架上受死的时候，付出了为我们付出了极大的代价。但是今天我们只是讲这个5000字的这样的一个内容，你在这里下功夫，那么你成为30亿，全世界大概有30亿的基督徒中间，其中出类拔萃的有1%，那么你通过这样的培训，你就能加入到1%的行列里面。Xin nói rằng là quý vị ai cũng biết rằng Ê-sai 53 đúng không ạ? Và Kinh Thánh nói rằng bởi làm sự xử phạt người chịu chúng con được bình an, bởi làm roi lòng người chịu chúng con được chữa lành. Quý vị biết câu Kinh Thánh đó. Nhưng mà nếu mà bây giờ cứ từng từ quý vị tìm ấy, sẽ rất là mất thời gian. Và đây là sư đã thống kê tất cả những cái sự ví dụ như là cầu nguyện về chữa lành, tất cả những cái câu lời hứa về chữa lành. Và như vậy nếu mà quý vị thuộc hết những cái đó thì ở trong hiện tại trên thế giới khoảng gần 3 tỷ cơ đốc nhân thì quý vị là một trong những người rất đặc biệt ở trong 3 tỷ người đó. Amen. 어린아이부터 나이가 많이 먹은 어르신까지 이 5분 말씀을 늘 암송하면 하나님께서 지혜의 영, 말씀의 영, 지식의 영을 풍성히 주실 줄 믿습니다. 不管是在这里的少年孩子，还是老年人，只要有5分钟的这样的这个祷告，这是5分钟祷告的内容，只要掌握这5分钟的祷告，那么他被智慧的灵所充满，知识的灵所充满，聪明的灵所充满，成为神所使用的。 Khi ở đây quý vị là những người, kể cả những người rất cao tuổi hay là những em bé rất nhỏ, mà là một sư gia huấn luyện để quý vị có biết cách chỉ cần trong 5 phút cầu nguyện thôi thì quý vị sẽ cảm nhận được rằng linh của sự khôn ngoan, thần thượng và mặc khải và tỏ ra của Chúa có được đến trên quý vị. 예수님의 12제자 베드로, 안드레, 야고보, 요한, 필립, 바돌로메, 도마, 마태, 야고보, 다디오, 시몬, 유다, 이런 예수님의 12제자들은 어부 출신인들이고 어부 출신이고 아주 무식한 사람입니다. 耶稣有12个使徒，耶稣是选了12个使徒，12个使徒中有西门彼得、安德烈、雅各、约翰等等，这12使徒的名都要记下来，记下来。那么，其实他们这些耶稣所招来的这些人呢，即使他们的身份是很低的，但是经过耶稣培训就成为伟大的人。
Trong 12 sứ đồ của Chúa đó thì trong 12 sứ đồ thì có 3 sứ đồ khá đặc biệt, đó là Phi-e-rơ, Giăng và Gia-cơ. Nhưng mà không phải như vậy mà quý vị cũng phải nhớ tên được cả 12 sứ đồ. Nhớ để làm gì? Để biết rằng từ những người rất tầm thường bình thường nhưng mà khi được Chúa đào tạo huấn luyện kêu gọi thì trở nên những người rất vĩ đại cho Chúa. 아멘. 유대인들 모세, 솔로몬, 다윗, 바울, 아브라함, 이삭, 야곱 모든 이 사람들이 유대인입니다. 摩西啊、雅各啊，还有这个所罗门啊、大卫啊，这些圣经的人物都是犹太人。 Giống như là Mô-se, rồi Gia-cốp, rồi David, rồi Solomon, những người đó đều là những người mà trong kinh thánh đấy là đều là những người Do Thái, những người. 자, 그런데 유대인들은 전통이 신상이 되면 모세오경, 창세기, 출애굽기, 레위기, 민수기, 신명기를 말씀으로 기도 훈련을 합니다. 犹太人呢，从3岁开始，通过用摩西五经去教导他们，让他们借着摩西五经来祷告。 Còn người Do Thái bắt đầu từ 3 tuổi, từ 3 tuổi bắt đầu đã phải có gia đình có trách nhiệm để học ngũ kinh Mô-se. Bắt đầu từ 3 tuổi bắt đầu đã phải học về ngũ kinh Mô-se. 자, 모세오경을 성경 구절을 제가 일일이 다 피해본 걸 결과 5,800구절입니다. 摩西五经有5800句。 Là trong ngũ kinh Mô-se thì có 5.800 câu. 네, 베트남 사랑하는 귀하신 목회자 여러분, 5,800구절을 하나님의 말씀을 암송을 하면 아마 기절할 겁니다. 越南的这个路的同工啊，你们只要记住摩西五经5800句，如果能记得的话，那你成为一个杰出的领袖。 Vậy nếu mà quý vị ở đây là những người học về Chúa, là những người kêu gọi học về Chúa, quý vị nhớ năm sách ngũ kinh Mô-se là gồm 5.800 câu. Nếu mà nhớ được 5.800 câu thì quá là xuất sắc. 그러나 오늘 이 정 교수가 여러분들에게 이 세미나를 하는 것은 5분 분량 3,000장을 하기 때문에 누구든지 할 수가 있습니다. 现在我给大家培训，这是大概有3000字的内容，5分钟的祷告就可以完成。这里呢，不管是男女老少都很轻松的完成。 Nên hôm nay mục sư có buổi huấn luyện đó là chỉ trong vòng 3.000 chữ và cầu nguyện trong vòng 5 phút thì bắt đầu những sự thay đổi bắt đầu đến trên quý vị. 이것을 여러분들이 확실하게 하시면 어린 애들은 천재가 되고 그리고 목회자는 설교의 전문가, 기도의 전문가, 말씀의 전문가가 되고 성도들에게는 늘 하나님의 은혜가 넘쳐날 줄 믿습니다. 通过这样的一个培训，让小孩子变为天才，牧者呢成为圣经的专家、神学的专家，成为讲道的专家、祷告的专家。 Chỉ trong cái buổi huấn luyện ngày hôm nay, những em nhỏ sẽ trở nên là những người nhân tài, những người sẽ xuất sắc, rồi những người chân sẽ trở nên những người giảng luận, cầu nguyện và những người rất là sâu sắc trong kinh thánh. Chỉ trong cái buổi cầu nguyện đào tạo ngày hôm nay. Nên là tín đồ hiểu thế nào gọi là đời sống phong phú và dư dật là như thế nào? 유대인은 IQ가 96입니다. 그리고 한국은 106이고요. 베트남 사람은 내가 봤을 때 120 정도 될 것 같습니다. 왜? 오토바이를 타고 이게 사고가 나지 않을까? 犹太人的 IQ 是96，韩国人是106，我想越南人是120。我因为什么？我看越南人骑摩托车那么多，一个都不会撞。Ông ấy quan sát nhá, người Do Thái ấy, chỉ số IQ ấy có 96 à, rồi người Hàn Quốc là 106. Ông ấy tin rằng người Việt Nam phải 120, bởi vì ông ngồi trong xe ông thấy đi xe máy ấy, người đâu như thế mà nặng, không xảy ra cái gì, nên là IQ phải là cao nhất. 그런데 유대인들은 말씀으로 기도를 하니까 돌머리 IQ가 96인데 전 세계 노벨상 50% 이상을 장악하고 전 세계 경제를 장악하고 하나님께서 놀라운 지혜를 주셨습니다. 犹太人 IQ 并不那么高，但是呢，他们借着神的道、摩西五经的话来祷告，所以呢，他们现在呢掌握世界的经济、金融，还有军事武器的交易、石油的买卖，全都是犹太人掌握。 Người Do Thái tính ra mà bình quân thì số IQ không cao, nhưng mà bây giờ bởi vì họ là đọc kinh thánh, họ tin vào lời của Chúa Trời, nghiên cứu lời của Chúa Trời, bây giờ là quân sự
đúng không ạ? Những cái công nghệ hiện đại rồi dầu khí rồi mọi thứ đều là đứng đầu. 아멘. 그래서 여러분들이 이 5분 말씀을 늘 묵상하고 암송하면 전 세계에서 가장 뛰어난 베트남 국민들이 될 줄 믿습니다. 只要用圣经的话来祷告，那么我相信不久的将来，越南人成为世界民族之林上的首领。 Và ông tin rằng nếu bắt đầu từ ngày hôm nay mà tất cả các công dân Việt Nam mà tìm kiếm lời Chúa và cầu nguyện trên lời của Đức Chúa Trời thì thay đổi mọi cục diện vào tương lai. 아멘. 그래서 이 베트남 지금 이제 어린 학생들, 공무원 학생들 학교 안 가도 좋아요. 홈스쿨, 대안학교 이런 것을 통해서 이 5분 분량 12강을 열심히 하면 하나님이 뛰어난 지혜를 주셔서 훌륭한 인재가 될 줄 믿습니다. 尤其是在这里的小孩子、小朋友们啊，他们从小借着神的道来祷告，那么即使是不上学，他们也成为一个非常优秀、上帝所使用的这样一个人。 Tôi xin lỗi là ông nói điều này, kể cả những em nhỏ không được các em nhỏ tìm kiếm lời của Đức Chúa Trời, học lời của Đức Chúa Trời, nghiên cứu lời của Đức Chúa Trời, kể cả không đi học thì sau này Đức Chúa Trời vẫn dùng lớn lao trong cái xã hội này. 아멘. 하나님의 영광을 받기 할렐루야. 그래서 오늘 이 교재 이것은 아주 누구나 아무나 할 수 있는 쉬운 세미나입니다. 这个学习材料呢是不管是谁都可以轻松完成的。 Cái tài liệu này rất là tin mừng cho quý vị, bởi bất kỳ ai đều có thể hoàn thành được cái tiết học này. Cái tài liệu này rất là dễ hoàn thành ạ. 자 그러면 제1강부터 제12강까지 있는데 하는 방법은 한 주에 일주일 한 주에 한 강씩 여러분들이 뭐 하루에 1시간을 하든 3시간을 하든 이것을 집중적으로 암송을 하면 됩니다. 这个课程内容是12课，12课的内容呢，我们训练的时候每一个礼拜就训练一科，12有12章，那么第1章的内容1个礼拜，一个礼拜时间就是只学习复习，不断的借着祷告，1个小时也好，3个小时也好，不要的对第1讲我就练了，这样就不断的完成到12章的时候，这个课程全部结束了。 Cái bài huấn luyện này là gồm có 12 mục, 12 chương và mỗi chương ấy như vậy lẽ ra huấn luyện là 1 tuần. Nên là khi mà trong 12 chương từng chương 1 thì nó có những điều gì ấy hướng dẫn lên, ví dụ đấy thì quý vị sẽ lẽ ra là một chương học 1 tuần, nhưng mà bây giờ chỉ học trong ngày nay thì 12 chương đó thì quý vị cứ sẽ theo yêu cầu để mà hoàn thành thì rất là dễ. Ví dụ trong chương yêu cầu là ngày đó đọc bao nhiêu, cầu nguyện bao nhiêu và quý vị cứ theo như thế để hoàn thành. 여러분들이 이 성경 말씀을 이렇게 암송을 할 때 가장 중요한 게 키워드입니다. 키워드. 성경 31,102구절을 아무리 달달 암송을 했다 할지라도 키워드가 생각이 나지 않으면 다 그것은 헛방입니다. 키워드라는 게 핵심. 네, 핵심. 네, 제목. 圣经呢圣经的话都有那个密钥就像钥匙一样密钥。 核心的密钥，你掌握这个密钥的话，那圣经到哪里都可以开的，这个拿着钥匙去进去一样。如果没有这个钥匙，你只背诵那些经文都没有用，不懂这是干什么用，是吧？ Ông nói là trong Kinh Thánh cũng có chìa khóa, nên là khi mà chúng ta nhận được cái thẩm quyền và chìa khóa đó thì sách nào câu nào mà chúng đều có thể mở ra đó. Còn nếu mà không có cái chìa khóa đó thì chúng ta đọc rất nhiều nhưng mà cảm thấy không hiểu đâu, không vào đâu. Nên là Chúa là trong Kinh Thánh có chìa khóa đấy để mở ra lời Chúa. 여기 이 교재에 보면은 20번부터 마지막까지 이게 주제별 키워드 20개입니다. 这圣经的密钥有20个，20个，那20个是什么呢？就在这里记录的，1个、2个、3个、4个、5个、6个、7个、8个、9个、10个、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20。 Quý vị ơi, đây là chìa khóa, ông ấy đã ghi sẵn ở đây là 20 cái chìa khóa. Đây là 20 cái chìa khóa để mở ra trong lời của Chúa Trời. Nhưng mà không biết ở đây là phiên dịch bằng AI cũng có chuẩn không? Đó là những cái từ về cầu nguyện, rồi thánh hóa, ăn năn, truyền đạo, cảm ơn, chữa lành, bình an. Đấy, như thế. Niềm hy vọng, tình yêu, cứu rỗi, năng lực, khiêm tốn, lời chúc phước.
Đấy, dạ có 20 từ, có 20 câu ở bên đây ạ. Nhưng mà chưa thấy nó trong bài này chỗ nào đó một xưa ạ. Dạ từ số 1 quý vị tìm thấy chưa? Quý vị đã xem tờ số 1 chưa? Đây số 1 đây ạ. Hội thảo giáo viết 3 điểm dành cho mục sư dễ dàng nhất. Cái này thầy ai nó phiên dịch có nghĩa là ý là dễ dàng nhất cầu nguyện trong 3 phút đấy. Nhưng mà 이 키워드 số 숫자가 1 quý vị nhìn thấy không ạ? 키워드 숫자가 전체 40 한국말로 43자인데요. 이것을 4초에 할 수 있어야 됩니다. 말씀 조선영의 전도 감사 지금 변화하는 예수님 십자가 부활 믿음 소망 사랑 찬송 구원 능력 겸손 축복. 前面这个这个钥匙，这把钥匙，这把钥匙，这把钥匙，这个你背诵啊，40秒之内啊，韩语是40秒之内可以把这个20个钥匙都能背诵。 Như một sư vừa nói trong 40 giây, trong 40 giây là mới đọc thuộc là 20 cái chìa khóa, thằng Việt cũng phải đọc trong 40 giây. Nếu mà quý vị mà nhớ được 20 cái chìa khóa này trong đọc thuộc quý vị đã công bố quý vị sẽ thấy rất là đặc biệt. Bởi vì đây là những câu chìa khóa và có câu kinh thánh ở bên cạnh. 이렇게 훈련이 되어야 돌에 박힌 목처럼 평생 잊혀지지 않고 암송이 되는 겁니다. 以这样的主题哈，核心主题来背诵经文的时候，一辈子都不会忘。 Nếu mà quý vị thuộc 20 cái câu chìa khóa này quý vị nhớ thật kỹ thì cả cuộc đời không bao giờ quên lời Chúa, không bao giờ quên lời Chúa. 자 그러면 이제 첫 번째 1번부터 19번까지 1번부터 19번까지 이게 전체가 이게 키워드입니다. 이 키워드가 총 220자 22초 동안 할 수 있어야 됩니다. 它这个基本上这个钥匙也是秘诀的那个主题秘诀，这个呢是我不懂韩文，这个不知道是越南语是多长不知道，多少个字不知道，韩文是2个字这样嘛，这样。那么这样的内容，越南字我不知道哈，越南22秒钟可以把这些个都读完，这个里边的内容就是这个就是这个内容就在这里了啊，这样的这个从这里到这里的，你要背诵22秒之内这个内容啊，这个内容我们说完，背诵的很快。 Không biết ở tiếng Việt thì dịch ra như nào, như tiếng Hàn là cứ 20 cái câu chìa khóa đều là hai từ thôi. Nên là thuộc hết như vậy rất là nhanh, chỉ có khoảng 22 giây thôi. Và khi mình thuộc được nhớ những câu đó thì nó có liên quan đến cái bài phía bên đây. Nó liên quan đến tất cả những nội dung ở trong đây. Khi quý vị chỉ cần nhớ đến cái đó thì quý vị nhớ đến nội dung. 여기 보면은 제1번에 보면은 목차 키워드 총 220자가 25초 암송하기 이것을 한 주간을 집중적으로 하시면 됩니다. 第一个项目啊，这个是总共是220字，22秒之内你就完成背诵。Sau này mà luyện tập đấy thì quý vị sau này 20 cái từ đó ấy, nó tổng cộng là 220 chữ và chỉ đọc thuộc lòng trong 22 giây thôi. 220 chữ. 2주차에는 19양 66번 목차 잠시 주님 내기 민수기 신명기 여수와 아트고마경 누가음 이것을 총 237자 24초에 할 수 있어야 됩니다. 这个是第一个礼拜有完成的这些。第二个礼拜呢，完成目录圣经目录66卷的，新约39卷，这个旧约39卷，新约27卷，这个呢一个很快的。 Cái học việc đầu tiên là quý vị học 20 câu chìa khóa, cố gắng học thuộc trong vòng 1 tuần. 20 câu chìa khóa, đây mình nói gọi là 20 câu chìa khóa. Xong rồi tuần thứ hai là tiếp tục mục tiêu là thuộc 66 sách mục lục 66 sách trong vòng 1 tuần. Nghĩa là 66 sách thì đúng không ạ? Cái ước có 39, tân ước có 27 đúng không ạ? 3주차. 자, 3주차에는 성도님, 장로님, 권사님, 집사님은 예수님의 12제자를 몰라도 되지만 주의 종들, 목사들은 어찌하든지 예수님의 12제자는 암송을 해야 됩니다. 한 주간 베드로, 안드레, 야고보, 요한, 빌립, 바돌로메, 도마, 마태, 야고보, 다데오, 시몬, 유다 이거 한 주간 애를 쓰고 용을 쓰면 누구든지 가능합니다. 第三周是教会的长老或是执事或是教师，你可以不懂这些，但是你是牧师讲道的，你一定要背诵耶稣的12个。 Tiếp theo tuần thứ 3 có thể là nếu mà tín đồ mới tin Chúa hay là tín đồ mới thì mình không nói, nhưng mà là những người đã trưng bày, những trưởng lão, những mục sư thì phải nhất là phải nhớ được tên của 12 sứ đồ. 자 이제 4주차에는 여러분들이 신구약 성경 인물 30명 정도는 여러분들이 알고 믿음 생활을 하시면 좋습니다. 바울, 실라, 바나바, 스데반, 디모데
디아블로 마띠아 니고데모 마하고 아브라함 이삭 야곱 에서 요셉 모세다 여호수아 사무엘 솔로몬 엘리야 엘리사 이사야 에스더 예복 보아스 한나 요라 한 주간 동안 하면은 누구든지 가능합니다. 第4个礼拜是新旧约圣经人物30个，你要记住新旧约圣经人物30个。 Điều tuần thứ ba là quý vị phải nhớ được ít nhất là 30 nhân vật trong Kinh Thánh, Tân Cựu Ước, 30 nhân vật ở trong Kinh Thánh. Ông ấy vừa đọc ra 30 nhân vật xong thôi. 자, 5주차에는 이 베트남에 기독교 인물이 있을 겁니다. 목회를 크게 했던 분이라든가 뭔가 아주 지대한 그런 신앙의 갈증자들 7명을 우리 한국에서는 이승만, 김선조, 주기철, 손양원, 차범용, 조용기, 김창희 이렇게 7명인데 이것은 여러분들이 이렇게 만들면 됩니다. 第5个礼拜要背诵越南出名的基督徒的名人物啊，我不知道越南都有谁，那么你们要记住他的名啊，越南的7个这些人物，那么韩国的赵云基牧师啊，李高牧师这样的牧师一样，那么韩国也这个越南也有这樣的一個領袖，我相信包括你也是一個，那將來人們都會紀念你。 Ông ấy nói cái này là ông nói rằng là ngoài cái đầu 30 nhân vật trong Kinh Thánh thì quý vị phải ít nhất cũng nhớ được ít nhất là 7 đầy tớ Chúa đã từng mang tin lành đến hoặc đã từng ảnh hưởng ở Việt Nam này. Ít nhất phải nhớ được 7 người. Một sư Tin nói tiên tri là một sư Tịnh sau này cũng sẽ có được người nhớ đến. 한국에 지금 현재 한국 기독교 인물 7명 가운데는 다 무식한 사람들입니다. 초등학교를 졸업하지 못한 사람이 있어요. 또 거기에는 조용기 목사라고 고등학교 2학년 중퇴 있는데 이분은 전 세계에서 교회가 가장 크고 아주 유명한 목회자인데 이렇게 하나님의 종들은 이렇게 말씀으로 암송하고 기도하면 하나님께서 크게 사용하여 주십니다. 韩国出了名的很多的牧师啊，他们的学历很低，其中有一个赵云基牧师呢是高中2年级退学了，但是他就用圣经的话来背诵圣经的话，就不断的祷告努力，所以他成为这个他所这个牧羊的教会是全世界最大的教会。 Quý vị biết ở Hàn Quốc có mục sư David Cho Yang Nghi, ông chưa tốt nghiệp cấp 3. Nhưng ông nói Chúa ơi, con tin Chúa ơi, con chưa tốt nghiệp cấp 3 bây giờ, nhưng mà con bây giờ thay vào đó là con tìm kiếm lời của Đức Chúa Trời. Và ông hết lòng hết ý để tìm kiếm lời của Chúa. Bây giờ có thể hội thánh đó là hội thánh một trong những hội thánh lớn nhất thế giới. 한 주간 동안 이렇게 7명 사람 이름을 암송하는데 이것도 할 수 있는 사람 손 한번 들어봐. 할 수 있는. 一个礼拜能记着7个人物哈，7个人，这个都能做到，是不是啊？ Những cái phần trên một tuần thì không nhớ được, nhưng mà một tuần mà nhớ được 7 đầy tớ Chúa có sức ảnh hưởng về thuộc linh thì chắc chắn nhớ được, đúng không ạ? 할 수 있는 사람 손 한번 들어봐. 할 수 있는 사람. 能做到的举手一下。 Xin hỏi là ai có thể mà nhớ được 7 nhân vật đó thì giơ tay lên là 7 người mà 하나님께 영광을 받으시오. 할렐루야. 7 người, 7 mục sư là 7 nhà truyền giáo hoặc là 7 vị gì mà đã từng có ảnh hưởng tin lành của Việt Nam ấy. 자 이제 6강입니다. 6주차에는 신인의 기독교 인물 7명을 이제 암송을 하는 겁니다. 무디 스펠전 토레이 찰스 요한에슬레 조나단 에드워드 빌리 클리아. 这个第6周的时候是记住国际上有7位这个出了名的基督徒，包括英国的这样的一个牧师。 Cái điều thứ 5 mới là 7 người ảnh hưởng ở Việt Nam, và điều thứ 6 là 7 đầy tớ Chúa trên thế giới. 7 đầy tớ Chúa trên thế giới đã từng là khích lệ hoặc là ảnh hưởng tốt đến đức tin của quý vị. Quý vị cũng có thể nhớ 7 người, tìm ra 7 người. 인류 역사상 가장 위대한 봉사는 D.L. 무디라고 합니다. 미국에 있는 D.L. 무디는 초등학교 2학년 중퇴를 해가지고 난 먹고 기억자를 보는 정도로 아주 무식한 사람인데 이 사람이 예수를 믿고 하루에 3시간 기도하고 3시간 말씀을 읽고 듣고 묵상하고 암송하고 3시간은 전도를 했더니 세계에서 가장 위대한 봉사를 하나님이 쓰셨습니다. 美国这个毕业目的的人牧师，他是初中2年级的时候就退学了，但是他是退学之后他信耶稣，所以一直是3个小时祷告，3个小时默想神的话，3个小时出去传福音，所以后来成为美国最出名的这个就名叫什么？毕业目的毕业目的。 Tôi không rõ về tiếng Anh nhưng mà có một vị nhà truyền giáo nổi tiếng ở Mỹ và ông mới chưa tốt nghiệp cấp 2 nữa, nhưng mà rồi đó ông tin Chúa, và khi ông tin Chúa là ông cứ mỗi ngày 3 tiếng đọc kinh thánh, 3 tiếng cầu nguyện, 3 tiếng làm chứng, ngày cứ như vậy 3 tiếng cầu nguyện, 3 tiếng đọc kinh thánh, 3 tiếng
tiếng làm chứng và bây giờ ông là một trong những người ảnh hưởng về tin lành của Mỹ. 아멘. 여러분들이 이렇게 이 교제를 가지고 말씀으로 기도하는 훈련을 하게 되면 할 수 있다 하면 된다 해보자 긍정적이고 적극적이고 창조적인 하나님의 능력이 종으로 사용하십니다. 只要我们这个照着这样的一个训练训练，如果完成这样的训练的话，那成为将来可以成大的使命的。 Quý vị cứ tin đi là quý vị nếu mà luyện tập về lời của Chúa như này, quý vị cứ trang bị, cứ tìm kiếm thì chắc chắn Chúa sẽ sử dụng quý vị rất là lớn lao cho vương quốc Ngài. 자 이제 8주차입니다. 8주차. 한 주간에 이것을 여러분들이 하루에 1시간을 하든 30분을 하든 3시간을 하든 이렇게 그 교제의 내용대로 이 교제의 내용대로 여러분들이 잘 하게 되면은 이제 어떤 현상이 일어나느냐 이제 말씀의 체질화 기도의 체질화 또 성경 암송의 체질화 이 체질화가 됩니다. 체질화. 말씀의 중독이 되고 말씀의 체질화가 되고 그렇게 된다 이거. 체질화가 되고. 经过这样的一个6周的这个祷告之后，你就慢慢就感觉到我被中毒了，被神的道中毒，被祷告中毒，就像是中毒一样，总想看圣经，总想祷告，像被中毒一样。中毒是中毒是吸毒啊，吸毒中毒了，他就想吸毒。毒品的ông ấy nói như này, ông nói là quý vị nếu có 6 tuần luyện tập như này, quý vị mà trong 6 tuần luyện tập mà quý vị cầu nguyện hết 6 tuần luyện tập theo như này ấy, quý vị có cảm thấy ở Việt Nam có người bị nghiện ma túy không ạ? Rồi quý vị sẽ tự nhiên nghiện lời Chúa, bị nghiện lời Chúa. 여러분 사람에게는 술 중독, 도박 중독, 마약 중독, 텔레비 중독, 인터넷 중독, 담배 중독 여러 가지 중독이 있는데 가장 최고 중독은 하나님의 말씀의 중독자가 되는 게 최고 축복입니다. 中毒，但是中毒形式是吧？我们是被酒精中毒啊，被烟中毒啊，还有这个被网络中毒啊。我们今天很多都是中毒的，这是都是不好的。但是人被神的道中毒的话，这是最严重的。 Và ông xưa nói rằng là ngoài xã hội ấy thì có nghiện rượu bia, nghiện thuốc lá, nghiện ma túy, nghiện cờ bạc, nghiện game thì là không tốt. Nhưng mà riêng mà để được Đức Thánh Linh mà kéo chúng ta mà nghiện lời của Đức Chúa Trời ấy thì thật là tốt. 시편 119장 103절에 주의 말씀의 맛이 어찌 그리 단지요 내 입의 꿀송이보다 더 단이다. 诗篇49篇都说，神的道比蜜甘甜，比凤凰下里的蜜更甘甜。 Quý vị cũng nhớ lời Chúa trong Thi Thiên nói rằng mật Chúa ngọt hơn nước ngọt của đàn ông, đúng không ạ? 말씀의 중독자가 되실 분만 손 한번 들으시길 바랍니다. 말씀의 중독자가 되실 분만 손을 들으시길 바랍니다. 愿意成为被神的道中毒的，你举手一下。 Ai mà muốn nghiện lời của Đức Chúa Trời xin mời giơ tay lên. 할렐루야. 자 이제 8번째 주제별 기호도 20개. 주제별 기호도 20개. 목사님 여기 7번째로 또 8번째. 그렇구나. 예, 실수했어요. 가면 일단 일단 8번째로 나가요. 예, 일단. 这个第8周的时候，第8周的这个训练，8周的训练是是这个，这20个。 Là tiếp theo là câu số 8 là quý vị nhớ 20 từ ấy, 20 cái từ khóa, 20 cái chìa khóa để mà cầu nguyện. Để một cái cầu nguyện. 자, 주제별 기호가 20개인데 43장인데요. 머리가 조금 안 좋은 사람들은 5개씩 끊어가지고 암송을 하시기를 바랍니다. 如果你记忆不好的话，你就分5个这样记。 Và thưa quý vị, nếu mà có ai mà cái trí lực chưa được tốt lắm ấy, 20 cái từ khóa này nhớ một lúc không được thì chia ra, quý vị thấy không? Nhớ 5 từ 1 chia ra để mà nhớ như thế thì nó dễ nhớ hơn ạ. 한 주간 동안 말씀기도 성령 예배 전도 말씀기도 성령 예배 전도 말씀기도 성령 예배 전도 말씀기도 성령 예배 전도 하루 종일 하면 될까요 안 될까요? 这一个礼拜期间就5个，先5个，말씀기도 성령 예배 전도，这样这个不断的神的道祷告圣灵悔改讲道，就这样的不断的这么操练。 Nhưng mà trong một tuần đấy quý vị nếu không nhớ 20 quý vị chia làm 5 thuộc lòng, ví dụ như là đức tin, cầu nguyện, thánh linh, ăn năn, truyền giáo, ví dụ như vậy, quý vị nhớ trong từ đó. 그러니까 성령 암송을 19약 66권 31,102구절을 달달달달 암송을 한다 할지라도 이 키워드가 생각이 나지 않으면 헛발입니다. 其实这
背整本圣经都背诵了，但是你没有这个核心的这个密钥的话，可能没有。 Tôi xin nói như này nha, là nếu mà quý vị đọc được cả cuốn kinh thánh, đọc được hết cuốn kinh thánh, nhớ được cả cuốn kinh thánh, nhưng mà quý vị không được chia ra, không có ra được cái chìa khóa, không chia được ra những câu chìa khóa như vậy ấy, cũng không nhiều tác dụng, không nhiều cái 한 주간 동안 43장 4초에 나는 할 수 있다. 자신 있는 사람 손 한번 들으시길 바랍니다. 这个主题的核心上，这个呢是4초. 네, 43장. 말씀 성령의 기존도 감사치로 평강 하나님 예수 십자가 부활 믿음 소망 이것을 할 때는 4초 동안 숨을 안 쉬어도 안 되니까 숨도 쉬지 말고 하라. 4秒内是把这里全部背诵完，呼吸到中间不能呼吸中间有直接就是开始。 Sau này quý vị học thuộc đấy, là quý vị đã thuộc rồi đấy, quý vị chỉ cần nín thở đọc trong 4 giây là xong rồi. Nín thở không thở đọc tiếp tục nữa là 4 giây là xong rồi. 자, 그 다음에 이제 9번입니다. 9번에 보면은 주제별 장절 20개를 이제 암송하는 건데 여기 보면 이 장절이 있습니다. 말씀 히브리서 4장 10절 기도 예레미야 33장 3절 성경사도 1장 8절 회개 고린도후서 5장 10절 전도 마가복음 16장 15절 이것을 5초 20분에 할 수 있어야 됩니다. 这个第9周的时候，这主题级别的主题的章节20个，在这个里面就记住了神的道的时候，它经文是哪章哪节哪章哪节，就这种背诵。 Quý vị nhớ nhá, đây câu chìa khóa là liên quan đến câu gốc được kèm theo. Cái câu chìa khóa nào bên cạnh đó là một câu gốc. Ví dụ như là câu nguyện nói Jeremy đoạn 3 câu 3, ví dụ như vậy. Rồi Đức Thánh Linh là câu Mục Sư Đồ là 1 câu 8. Ví dụ nghĩa là một cái câu chìa khóa là kèm theo một câu gốc. Để khi quý vị nhớ là nhớ cả cái câu chìa khóa và cả kinh thánh luôn. Trong đây không có tên sách nữa, một sự tình bổ sung nhiều. Mà cao không có sách. 在做的话呢，翻译出来的 Cái 话， ai nó không biết kinh thánh 对， mình 这个 phải 是 giải 很清楚的，你们只是在课上写的。 이제 10번입니다. 10번 10주 이제 10주차입니다. 10주차 10주차 주제별 말씀 20개 주제별 말씀 20개는 여기 여러분들이 성경을 찾아가지고 이것을 히브리서 4장 10절 하나님의 말씀은 살고 운동력이 있어서 좌우의 어떤 날씬 검보다도 예리하여 홍과 영과 및 간절과 술을 질러 주기까지 하며 또 생각과 마음을 감찰하시느니라. 이 20개를 이것을 암백하게 암송을 해야 되는데 사도행전 1장 8절 말씀이 정확하게 53자인데 5초에 암송을 할 수 있어야 합니다. 자, 오직 성령이 너희에게 임하시면 너희가 권능을 받고 행사를 먹는 자 사마리아 땅까지 내 증인이 되리라 하시니라. 이것도 5초 동안 숨을 쉬지 않고 암송을 해야 됩니다. 这个每一个这个主题的这样的经文这个你需要5秒钟内把这个经文内容都能讲，5秒钟内。 Và sau đó quý vị luyện tập ấy, đó là trong 20 từ chìa khóa này, 20 từ chìa khóa này thì trong mỗi từ chìa khóa đều có câu kinh thánh. Và quý vị nhớ câu chìa khóa này thì cũng phải đọc cái câu kinh thánh được luôn. Đã nhớ câu chìa khóa là nhớ câu kinh thánh nhiều nhất chỉ trong vòng 20 giây thôi. Amen. 자, 그래서 여기 주제별 말씀 20개 전체 다 해서 1260자 2분이 될 때까지 암송을 하셔야 됩니다. 这个主题核心经文啊，有20个呢，就是这个经文，希伯来书4章22节，神告诉我的是。 Để mẹ nhắn cái báo xin thầy được. 这个背诵的时候你这个呢是韩文字是这样，但是2分钟内背诵完。 Khi mà quý vị mà luyện tập từng tuần thì trong đó sẽ 20 câu chìa khóa ấy, thì tổng cộng cả kinh thánh, cả câu gốc, cả 20 câu chìa khóa chỉ có gồm 1260 từ thôi. 1260 từ mà quý vị trong 2 phút là cũng có thể công bố rồi. 반드시 여러분들이 암송을 할 때는 50자 기준으로 50자 기준으로 5초를 하는데 이것을 1시간을 하면 1200번을 하게 됩니다. 1200번을 하고 2시간 2400번 또 10시간 하면 3600번을 하게 되는데 반드시 여러분들이 돌이 박힌 모처럼 완벽하게 암송을 하기 위해서는 최소 1만 번을 해야 됩니다. 1만 번을 하기 위해서는 3시간을 하면 1만 번이 됩니다. 这个每一个这个和谐它每个这个经文主题经文这里主题经文你背诵呢是5秒钟一次背诵这个大概基本来说这样的这个经文5秒钟你背完了之后你用3个小时之间3个小时里边这个
准备出这种经文的话，你可以做10000次，10000次，背诵这个，那时候就像那个板上钉钉一样，你永远记得你的名字一样。Dạ, mỗi câu chìa khóa nó kèm theo một câu gốc ấy. Ông mới tính là quý vị ít nhất là phải cả多少次？10000次。10000次达到，现在얼마 더? 3시간 하면 1만 번. 한국어 말고. 예, 한국어. 10000 次. Một cái câu chìa khóa mà 3시간 하면 3,600번. 1시간에 1,200번. 예. 9시간 하면 1만 번. 3600次。 3600次。9个小时的话是10000次。 Như vậy là một tiếng đây là quý vị nhớ cái câu gốc ấy, quý vị đọc lại, đọc như thế. Nếu mà một ngày mà dành 9 tiếng để đọc như vậy ấy, thì ra thành 10.000 lần rồi. 10.000 lần nhắc lại cái câu đó thì có nghĩa là cái câu đó không bao giờ lấy được ra khỏi chúng ta. Nghĩa là như ông ấy, có nghĩa là nó hình thành rồi gì mà chỉ cần nói về cái là ra cái câu đó, nghĩa là không lấy đi ra khỏi chính não. 여러분이 이렇게 암송을 하다 보면은 전자동으로 말씀의 중독자가 돼가지고 하루에 3시간, 3일을 하게 되면 총 1만 번을 하게 되는데 걱정 안 해도 됩니다. 只要你被这个这样操练之后，你成为神道的众术者啊。所以呢，你就一天祷告3个小时，3600次。那么连续3天的话就10000次，好像是很难，其实这是很容易，只要被神的道祝福的话，真的可以。 Nếu mà nói là nếu mà cầu nguyện mà lại cầu nguyện trên lời của Chúa mà như thế thì nó nhiều lần quá, trong nó rất là khó. Nhưng mà quý vị cứ thử thực tập đi. Khi mà thực tập ấy, thế nào gọi là ghiền lời Chúa? Thế nào quý vị cái sự là cảm giác ghiền lời Chúa là như thế nào? 방언 기도할 줄 아시는 분만 손 한번 들으세요. 会说方言的举手一下。 Ai đã từng cầu nguyện trong Thánh Linh, cầu nguyện tiếng mới giơ tay ạ? 할렐루야, Hallelujah. 자, 그동안 여러분들이 이제 방언 기도를 30년, 50년 동안을 해도 나이가 먹고 그러면 빈 깡통만 남습니다. 虽然你有这个方言的恩赐，你30年、50年之后啊，只剩下一个空壳子了。没有神的道里面就。 Quý vị có dù đã được cầu nguyện trong Thánh Linh trong tiếng mới, nếu quý vị chỉ cầu nguyện không, nếu mà không có lời của Chúa thì chỉ là một cái hộp nó càng ngày càng lớn rồi, nó là hộp trống giống mà, nó cứ một cái hộp lớn lên rồi, chẳng không có nội dung gì. 그동안 열심히 방언 기도했던 그 열심을 이제 말씀으로 기도하는 훈련을 하시기를 바랍니다. 그동안 방언 기도를 했던 열심을 이제는 말씀으로 기도하는 훈련을 하시기를 바랍니다. 从前我们光讲方言，现在开始啊，用神的道来，光拿那个热心来，用神的道，这用神的道来祷告。 Trước đây tất cả các lời của Chúa cầu nguyện trong ân tứ rất nhiều, trong Thánh Linh rất nhiều, nhưng bây giờ phải cầu nguyện thêm vào đó phải là cầu nguyện trên lời của Đức Chúa Trời. 말씀으로 기도하면 10가지 유익이 있는데 죄악성이 끊어진다, 또 구원의 확신이 있다, 영혼육이 치료된다, 성령 충만, 영성 회복된다, 지혜와 분별력이 생긴다, 이단에 넘어가지 않는다, 말씀의 중독자가 된다, 성령 암송이 저절로 된다, 또 말씀의 전문가가 된다, 치매, 우울증이 치료가 된다. 这个神的道祷告的时候有利哈，第4章就是那里，下面就是有这样的益处。 Quý vị xem là cầu nguyện trên linh và lời của Đức Chúa Trời sẽ có những điều tuyệt vời nào? Câu 19. Mỗi lần cầu nguyện như vậy chỉ có khoảng là 9 giây rồi, là tội ác bị cắt đứt và tin vào sự cứu rỗi, linh hồn được chữa lành, đầy đủ trong linh hồn được phục hồi, trí tuệ, khả năng phân biệt, rồi không bị gián đoạn với Đức Chúa Trời, trở thành cái người mà ghiền lời của Đức Chúa Trời, tự hành động với cái lòng tin kính và kính sợ Chúa, rồi trở nên là chuyên gia về cái sự chữa lành ấy, rồi điều trị mất ngủ, mất trí nhớ, trầm cảm nữa. Vì thế tuyệt vời không ạ? 저는 목회를 30년을 하고 이제 은퇴한 지가 5년이 되었습니다. 我牧养30年，已经隐退5年了。 quý vị nghe mục sư nói, mục sư là họ bị Chúa trần bày 30 năm, sau đó mục sư nói là ở lại để nghỉ ngơi, để giao cái chức vụ lại cho người khác. 아무리 목사다할지라도 이제 하나님의 말씀을 읽고 듣고 묵상하지 아니하고 기도하지 아니하고 설교하지 아니하면은 금방 치매 우울증이 옵니다. 虽然是牧养30年，只要停下来了，他不会热心的祷告，也不会渴慕的看圣经，也不会渴慕的去跟别人交通宣教啊，传福音啊，不会做这样的事。即使是30年的牧师牧养的，马上就有第一。 Giờ mục sư 30 năm hầu việc Chúa nhiệt tình khi mà đầu giao cho người khác, khi mà nghỉ ngơi, ít cầu nguyện, ít tìm kiếm Chúa, ít truyền giáo, và đó là cho dù 30 năm như vậy, nhưng mà chỉ sau nghỉ giao là chức vụ cho người khác và nghỉ hưu, lập tức ông bị trầm cảm. Ông bị trầm cảm. 그래서 은퇴를 하고 이제 한 3년 차 돼가지고
완전히 치매 우울증이 와서 이 물병을 여기다 놔두는데 1초만 되면 생각이 나지 않습니다. 退休3年过后，我得了抑郁症，就把这个水瓶1秒钟之前放那里，我想不起来。 Và ông ấy nói là ông bị chìm sau 3 năm mà sau là chúc phúc cho người khác, bắt đầu ông tìm kiếm Chúa như ban đầu nữa, chỉ 3 năm sau ông bị trầm cảm đến mức mà chai nước vừa uống xong để sang bên cạnh một giây thôi là không biết chai nước để đâu rồi. 그래가 집에 가서 제가 이제 이것을 만들어서 1년 동안 지금 하루에 3시간 이상 죽을 각오로 하나님의 말씀을 암송을 했더니 치매 우울증이 깨끗이 치료됐습니다. 我看到我得到抑郁症之后很危险，所以他就整理了这资料，他就拿这个照这个资料，他搞后来1年，抑郁症彻底。 Và khi mục sư mà bị cái bệnh trầm cảm nặng như vậy đấy, ông thấy là nguy hiểm cho chức vụ, cho thuộc linh quá, và ông cầu nguyện tìm kiếm Chúa, ông ra cái chương trình huấn luyện này, và ông là người thực hành trước cầu nguyện, ông cầu nguyện liên tục 1 năm thì bây giờ như vậy. 그래서 여러분 이 5분만 완벽하게 하면 하나님이 지혜의 영, 말씀의 영, 지식의 영이 있어서 이 설교할 때 언구가 필요가 없습니다. 得到抑郁之后，神的智慧的灵回到了我，知识的灵回到了我，聪明的灵回到了我。从那时候开始讲道不需要讲章，不需要背。 Và sau khi dùng lời của Ngài, khi tìm kiếm Chúa, lời của Chúa bắt đầu chữa lành ông. Nhưng mà không chỉ là chữa lành, khi mà được lời của Chúa đến đây, linh của sự khôn ngoan mặc khải tỏ ra đến trên ông giảng ở các hội thánh Chúa chưa từng bao giờ cần chuẩn bị bài giảng. 할렐루야! 자 이제 11번입니다. 11번에 말씀 키워드 1, 말씀 키워드 2, 말씀 키워드 3, 말씀 키워드 4. 이게 성경 구절이 20구절이에요. 20개입니다. 20개가 전체 다 해서 1740자 3분. 그래서 여기 2분과 3분 토탈해서 3000자 5분을 할 수 있는 이 분량입니다. 这是这个神道的核心，1、2、3、4、5这么分的嘛，是吧？每一个都有这个常人学随便来知道。每一个这个核心的道里边，有这个1至5个，1至5个说在这里，他们这里有这样的，韩文字是有这么多个字，这多个字在这里有看这个呢是基于5分钟的时间就可以说这些神的道，也就是它是主题式的神的道，也就是这个有关这个神道，然后就是1、2、3、4，这祷告1、2、3、4、5神的道是这样的，这个你要背诵5分钟，就是每一个都要这样背诵5分钟。 Và khi quý vị đã thuộc 20 câu chìa khóa đây, trong những câu chìa khóa đây sẽ có rất nhiều các câu kinh thánh, và quý vị đã có sự thời gian luyện tập như vậy ấy, mà quý vị nếu mà nhớ không nhiều thì quý vị cứ chia ra 20 câu chìa khóa chia làm 5 như vậy. Kể ra nếu mà khi quý vị thuộc ấy thì quý vị không có cần rất là nhiều, để quý vị không cần nhiều thời gian để mà chuẩn bị bài, nhưng mà quý vị đã có sẵn những lời của Đức Chúa Trời ở trong cuộc đời của mình rồi, và quý vị cùng chuẩn bị bài rất là nhanh. Ở đây trong đây chỉ nói rằng là chỉ trong vòng có thể 3 đến 5 phút là quý vị cũng có thể chuẩn bị được cái bài giảng rồi, khi mà quý vị đã có chuẩn bị lời của Chúa. 자, 이게 이제 12강까지 이제 전체 다 했고요. 이제 그것을 다 한 다음에 3포인트 설교 15개를 여러분들이 말씀 5개, 기도 5개, 성령 5개 이것을 완벽하게 암송하면 언제 어디서 업무가 필요 없이 설교가 자동으로 할 수가 있습니다. 这个上面的这些讲的，你刚才讲的那些，就照这么方式背诵。下面呢有3个这个讲章，3个讲章呢，3个讲章的主题是一个是神的道、祷告、圣灵。这个3个主题的讲道你必须要背诵，而且呢相关的经文呢在这里有列出来了，就这个一定要背诵。背诵的话，你这3个这里神的道、祷告、圣灵这3个主题嘛。3个主题，每个主题选择这个5个的话，如果1篇讲章的话，你背诵这些里边的经文内容，那么你不用1篇讲章，不用嘛，不要讲这只圣灵嘛，圣灵。Ông nói rằng là quý vị thấy câu 15 không ạ? Câu 15, câu từ 15 ấy, dạ vâng. Thì ông lấy ví dụ như này, nếu mà trong ba cái cầu nguyện đầu tiên, nghĩa là về một là lời của Đức Chúa Trời, hai là về cái chìa khóa về lời của Đức Chúa Trời, hai là về cầu nguyện, ba là cái thánh linh. Thì ví dụ 3 cái đề tài đó thì trong 3 cái đề tài đó thì có những cái câu gốc
có ít nhất là 3 đến 5 câu gốc kèm theo. Nếu mà quý vị bây giờ từ nhớ câu chìa khóa, nhớ câu kinh thánh, nhưng mà quý vị là nhớ thêm cả cái chủ đề ấy, quý vị nhớ cả câu kinh thánh như vậy thì quý vị đi đến bất kỳ đâu hội thánh nào và bất kỳ lúc nào cần giảng về lời của Chúa Trời thì cũng đã có bài rồi. Ví dụ là giảng về sự cầu nguyện thì cũng đã có sẵn, và giảng về Đức Thánh Linh thì có sẵn ở trong đó. Nghĩa là quý vị là luôn luôn được Chúa bùa giúp để có thể sẵn sàng để tuân thủ. Amen. 자, 이것을 이 신이가 이 교재를 가지고 여러분들 교회 성도들에게 이것을 훈련을 시키게 되면 아주 믿음이 아주 잘하고 아주 신실한 하나님의 종들이 될 수가 있습니다. 把这个教材呢，到教会拿到教会给信徒们培训，就是用神的道来祷告，背诵经文的话，这信徒的信仰这个是大的成长，很有助于帮助教会的成长。 Đấy cũng là một trong những điều mà giúp đỡ cho hội thánh Chúa. Nên là quý vị khi học xong về, quý vị sẽ photo ra, xong rồi đưa cho các tín đồ trong hội thánh ấy, xong nói rằng sẽ cùng nhau khích lệ nhau để mà nhớ lời Chúa, tìm kiếm lời Chúa, đọc lời Chúa, ghi nhớ lời Chúa. Đây là một trong những cái điều để mà phát huy hội thánh ạ. 지금 이 교재를 1강부터 12강까지 하는데 3개월이 걸립니다. 3개월이 걸려가지고 완벽하게 하는 사람이 있는가 하면 조금 부족하더라도 이것을 1년 동안 3개월 후에 또 한 번 돌리고 또 한 번 돌리고 1년이 되게 되면 이 정 교수처럼 아주 자연스럽게 어디 가서 이렇게 강의도 할 수도 있고 아주 최고의 설교가 또 기도의 전문가, 설교의 전문가, 말씀의 전문가가 될 수가 있습니다. 这个是12讲啊，12讲这个内容呢是一般的正常的3个月就可以通过，这个稍微差一点的呢1年你就可以完成。当然这样完成的时候，你就如果讲道也好，祷告也好，你都成为一个信息的。 Giờ thưa quý vị tới Chúa là cái bài huấn luyện này có 12 chương mục, nhưng mà thật ra phải ít nhất là phải 3 tháng đến 1 năm. Nếu mà tính ra phải huấn luyện trong 3 tháng đến 1 năm. Nhưng mà quý vị dành 3 tháng đến 1 năm để mà học được hết cái điều này ấy, thì thật ra quý vị đi đâu trong sự cầu nguyện, trong giảng dạy, trong truyền giáo thì người ta đều cảm nhận quý vị là những người trong cái cấp bậc thuộc linh rất cao. 그래서 여러분들 이제 이것을 하루에 목표가 없으면 아무것도 안 됩니다. 나는 이제 오늘부터 1시간을 해야 되겠다, 2시간을 해야 된다. 그 꿈을 가지고 이렇게 1강, 1주간, 2강, 1주간 이런 식으로 계속 하다 보면은 아주 이제 성경 감성이 저절로 됩니다. 立定一个目标，那么目标呢是，如果是我今天开始的话，那么第1讲、第2讲、第3讲都按照这个持续做，在这做了之后，那今年以后nếu mà quý vị mà thực hiện theo thì quý vị cũng phải là có cái mục tiêu và có cái sự quyết tâm ấy ạ. Quý vị bắt đầu quyết tâm, quý vị phải ghi lên là tôi phải thực hiện mỗi ngày vậy. Kể cả thời gian phải 3 tháng mà kéo dài đến 1 năm, nhưng mà sau đó quý vị sẽ trở nên rất là sâu nghiệp trong thuộc linh, rất là xuất sắc trong thuộc linh. Không có được nói như vậy. 자, 이제 뭐 질문할 것 있으면 뭐 궁금하고 질문할 것 있으면 질문하시기를 바랍니다. 有什么问题可以提问。 Dạ, xin hỏi là quý vị có cái điều gì cần hỏi bây giờ có thể hỏi một xưa. Dạ, cho em có đề xuất ạ. Dạ. Đi một sư dạy thì cá nhân em thấy rất được phước, bởi vì em rất muốn học thuộc lòng kinh thánh từ lâu rồi, nhưng mà bây giờ thì mới được dạy dỗ cái cách học là điều thứ nhất muốn nói. Điều thứ hai là cho em một cái đề xuất là vì con AI không biết kinh thánh cho nên ở đây mọi người rất khó theo dõi nội dung bài giảng. Hãy cho em được giúp đỡ là cùng ngồi lại với mục sư hoặc ai soạn cái này, em sẽ viết lại, em đánh máy lại chữ lớn rõ ràng và đúng lại, bởi vì nếu một sư tịnh đọc ở đây là một sư tịnh sẽ thấy nó không có cái tên sách kinh thánh, chỉ có đoạn và câu, cho nên là đề xuất của em là tối nay lúc nào có thể làm lại và gửi cho những anh em, thậm chí 20 từ khóa mục sư đã chỉ hiện khoảng 5 chữ thôi, còn lại là mọi người theo không kịp. Dạ, xin cảm ơn. 那个是他说那个今天听讲这种话，感觉很有福，还有呢，那个他说那个因为那个 AI 那个 AI 他不了解圣经，所以呢他翻译出来是不准确。如果有机会，他可以可以交给他，他可以整理一下，比较准确的。OK. Rất tốt, cảm ơn cô. OK. Cảm ơn cô. 그러니까 질문 없으면 기도하고 같이.
Ông ấy bảo có chuyển cho tôi, xong tôi chuyển cho cô cái tài liệu đó nó rất nhiều thứ tiếng ạ. Chị Thu xin nha. File mềm cho em cái file mềm. Và nếu mà không còn câu hỏi nữa chúng ta sẽ cầu nguyện và nghỉ ngơi để đến đầu giờ chiều để tiếp tục. 네, 기도하고 마치겠습니다. Xin mời quý vị cùng đứng dậy cầu nguyện ạ. 아프신 분은 아픈 곳에 손을 얹어주시기를 바랍니다. 病的，你把手放在有病的部位。 Ai đang bị đau ốm bệnh tật ở chỗ nào hãy đặt tay ở trên chỗ đó ngay giờ phút này. 성령의 불을 받기를 원하시는 분 오른손을 머리에 얹어주시기를 바랍니다. 愿意受圣灵的，你把你的右手放在你的头上。 Ai mà bắt đầu bị cái gì áp chế xích diều hoặc là bị điều gì đó thì hãy đặt tay phải lên trên đầu. 이제 천국 갈 때까지 어찌하든지 3천자 5분 이 하나님의 말씀으로 기도하기를 원하시는 분 양손을 이제 머리에 얹어주시기를 바랍니다. 愿意把这培训的经文背诵的，以后要背诵这段经文的，你把两手放在你的头上。 Ai mà ao ước rằng sau này sẽ là những người thuộc kinh thánh, nhớ kinh thánh và 20 câu chìa khóa, đặt cả hai tay trên đầu mình. 하나님 감사합니다. 天父啊，我们感谢赞美你。 Cảm tạ cha thiên thượng ái từ của chúng con. 오늘 베트남에서 말씀으로 기도하는 성경 암송 설교 세미나를 통해서 主啊，愿你赐福在越南举办这样的借着圣经祷告的培训。 Vì xin Ngài ban phước cho các quý đầy tớ Chúa và dân sự của Ngài là những người yêu mến lời của Ngài và ao ước được thuộc lời của Ngài bằng 20 câu chìa khóa này. 하나님의 사랑으로 인도하여 주옵소서. 愿主让我们成为你所爱的。 Vì xin Ngài khiến chúng con trở thành những người mà Ngài đẹp lòng và yêu mến. Amen. 말씀을 읽고 듣고 묵상하고 암송함으로 말미암아 흑암의 세력이 떠나갈 줄 믿습니다. 借着神的道，叫一切黑暗的权势远离我们。 Dựa trên lời của Chúa Trời loại trừ tất cả mọi hắc ám tâm tối. Amen. 죄악이 떠나갈 줄 믿습니다. 邪恶的势力离开我们。 Tất cả mọi thứ đến từ thế giới bóng tối địa ngục lập tức tan biến đi. Amen. 치료가 임할 줄 믿습니다. 治疗的光线照射我们。 Linh của sự chữa lành đến trên chúng con và tất cả mọi gì đến từ bệnh tật loại trừ hoàn toàn. Amen. 말씀으로 기도하면 하나님께서 지혜의 영, 말씀의 영, 지식의 영으로 풍성하게 채워 주십니다. 借着神的道祷告的时候，愿智慧的灵、知识的灵、聪明的灵充满我们。 Khi mà chúng con cầu nguyện dựa trên lời của Chúa Trời, linh của sự khôn ngoan, trí thức mà cải và tỏ ra đây dạy trên ngôi của chúng con. Amen. 말씀으로 기도하면 우울증이 떠나갑니다. 치료가 치료가 됩니다. 借着神的道祷告的时候，叫辖制心灵的恶者远离我们。 Khi mà chúng con dựa trên lời của Đức Chúa Trời cầu nguyện, tất cả những gì, những chương trình kế hoạch của Satan ma quỷ bị bẻ gãy và lập tức bị loại trừ hoàn toàn. 离开我们。 Tất cả những gì đến từ rối loạn tâm lý, rối loạn cảm xúc, tự kỷ, trầm cảm hoàn toàn bị loại trừ. 암병이 치료됩니다. 불치병이 치료됩니다. 叫一切的癌症得医治， Tất cả những gì đến từ u biểu, bệnh tật, ung thư bị loại trừ hoàn toàn. 一切的疑难病症得医治， Tất cả những gì gọi là bệnh di truyền, bệnh truyền nhiễm gọi là bệnh mãn tính đều được chữa lành hoàn toàn. 이 세상에 만 가지 문제가 해결됩니다. 所有的问题借着神的道得着解决。 Tất cả mọi nan đề, mọi vấn đề đều dựa trên lời thánh của Chúa đều được giải quyết hết. Amen. 말씀으로 기도하면 영혼이 잣되고 범사가 잣되고 강건한 축복이 임합니다. 借着神的道祷告的时候，使你的灵魂兴盛，身体得能强壮，凡事能同和顺利。 Khi dựa trên lời thánh của Đức Chúa Trời, khi chúng con cầu nguyện thì linh tâm hồn thân thể của chúng con đều sung mãn sự cung ứng bổ sung của Ngài. Amen. 요한복음 1장 1절에 태초에 말씀이 계시니라 이 말씀은 하나님과 함께 계셨으니 이 말씀은 곧 하나님이시니라. 太初是道，道与神同在，道就是神。 Ban đầu có ngôi lời ở cùng Đức Chúa Trời và ngôi lời là Đức Chúa Trời. Amen. 말씀으로 기도하면 머리끝부터 발끝까지 성령의 불이 임재합니다. 借着神的道祷告的时候，圣灵像火一样降临在我们每位身上。 Khi chúng con dựa trên lời thánh của Ngài cầu nguyện thì Đức Thánh Linh như lửa giáng xuống bao bọc cho chúng con bên trong và bên ngoài. Amen. 말씀으로 기도하는 훈련을 어린아이부터 시작하면 절대 세상에서 타락하지 않습니다. 让那些小孩子们从小被神的道来武装他们，到老他们也不会变质。 Khi mà chúng con cầu nguyện trên lời của Đức Chúa Trời thì từ các em rất nhỏ được trang bị đầy lời của Đức Chúa Trời, lớn lên cho đến già không bao giờ quên lời của Ngài. Amen. 오늘 이 베트남에서 이 말씀으로 기도하는 성경 암송 설교 세미나를 참석한 하나님의 귀한 백성들은 이제 말씀으로 기도할 때에 일평생 치매 우울증이 오지 않습니다.
今天参加这次培训的所有的孩子们，你们借着神的道祷告的时候，让那些抑郁症永远不得亲近你们。 Hôm nay tất cả những người đã từng tham gia cầu nguyện này, bất kỳ ai đã có dấu hiệu đã từng bị tự kỷ trầm cảm loạn thần, thì lời của Chúa Trời ngày hôm nay đến xóa sổ tất cả những gì mà không bao giờ để tiếp cận, không bao giờ để đến gần nữa. 성령이여 바람같이 불같이 생수와 같이 이 베트남 교회에 임재하여 주시옵소서. 愿圣灵像火一样，像江水一样淋到越南的教会。 Nguyện xin Đức Thánh Linh như lửa, như thác nước tuôn đổ trên Việt Nam. 하나님 이 교회를 오순절 마가의 다락방에 성령의 불이 맺는 것처럼 뜨거운 불체험을 하게 하여 주시옵소서. 愿主赐福这间教会，让这间教会领受圣灵，就像当年马可楼里的人领受圣灵一样。 Nguyện xin Chúa Đức Thánh Linh thăm viếng ngôi thánh này giống như là Ngài đã từng thăm viếng trên phòng cao, thăm viếng các sứ đồ vậy. 이 베트남 교회에서 이제 말씀으로 기도 훈련을 한다면 1년 후에는 이 교회가 배가 부흥 엄청난 부흥의 역사가 임할 것입니다. 借着神的道祷告的时候，这间教会必成为百倍的恩典。 Dựa trên lời của Đức Chúa Trời chúc phước, hội thánh này sẽ được chúc phước bội lần hơn. 성령이여 오른손에 불을 주시고 왼손에 불을 주시고 가슴에 불을 주시고 머리에 불러 충만하게 임재하여 주옵소서. 愿圣灵充满我们每位，愿圣灵充满我们的心，充满我们的身子。 Nguyện xin Đức Thánh Linh đầy dẫy bên trong và bên ngoài, mỗi một chúng con, tâm linh, tấm lòng, tâm trí của chúng con đều đầy dẫy Đức Thánh Linh của Ngài. 예수님은 3년 반 동안 공생에 사역하기 전에 30년 동안 모세 용정을 말씀으로 기도 훈련을 하였습니다. 主耶稣在世的时候，他还没有参加父的事工之前，他预备了神的道。 Cảm ơn Chúa vì khi Chúa Giêsu đến trên đất này, cảm ơn Chúa vì Ngài đến, Ngài mang lời của Đức Chúa Trời để giữ bị cho mỗi một chúng con, để chúng con được thừa hưởng lời của Ngài. 예수님께서는 예수님의 12제자 베드로, 안드레, 야고보, 요한, 빌립, 바돌로메, 도마, 마태, 야고보, 다니엘, 시몬, 유다를 말씀으로 기도 훈련을 하였기 때문에 오늘날 전 세계 복음이 전파되었습니다. 耶稣所培训的他的12个门徒，他们个个都是用神的道来装备的，因此这福音一直到传到今天。 Cảm ơn Chúa vì khi Ngài ở trên đất, Ngài đã đào tạo 12 sứ đồ của Ngài bằng chính lời của Ngài để trang bị cho các sứ đồ. Và lời Chúa chúng con tin rằng khi chúng con trước khi Ngài đến, Ngài cũng trang bị cho chúng con lời của Ngài. 초대교회는 말씀으로 기도하는 훈련을 통해서 수많은 부흥의 폭발적인 역사가 일어났는데 初代教会是借着神的道兴旺的，今天的教会也愿用神的道来兴旺教会。 Và hội thánh đầu tiên của Ngài, Ngài đã dùng lời của Ngài để phấn hưng hội thánh. Nguyện xin Ngài cũng dùng lời của Ngài để phấn hưng các hội thánh của Việt Nam này. 오늘날 수많은 목회자, 수많은 성도들이 말씀으로 기도하는 훈련을 안 하기 때문에 이제 유럽교회는 수많은 교회들이 텅텅 비어있고 수많은 크리스찬들이 타락하고 이제 부흥이 되지 않는 것입니다. 现在历史证明，没有被神的道武装祷告的这样的欧洲的教会、美洲的教会，以及现在韩国的教会，有些是正在处在衰亡的阶段。 Chúa chúng con đã nhìn thấy nhiều hội thánh lớn ở bên Mỹ, ở bên châu Âu, ở bên Hàn Quốc vì không trang bị lời của Ngài nên bây giờ đức tin, tầm nhìn, khả tượng đều đang đi xuống. 내 시작은 미약하나 내 나중은 장대하리라고 했사오니 하나님 이 베트남 교회를 이제 부흥시켜 주시옵소서. 愿主耶稣兴起越南的教会，当年你曾说的“起初虽小，将来必生发达”。 Nguyện xin Ngài thăm viếng và Ngài phấn hưng Việt Nam này như lời Ngài nói rằng vốn ban đầu nhỏ bé nhưng mà lớn, sau này sẽ trở nên trọng đại. 내가 아무리 결심을 하고 다짐을 한다 할지라도 우리 하나님이 도와주지 않으면 아무것도 할 수 없습니다. 主耶稣，若不是你的能力、你的恩典护庇着我们什么都做不了。 Chúa Giêsu, chúng con biết rằng nếu không bởi sự bổ sung của Ngài, bởi năng quyền và thẩm quyền của Ngài, chúng con không làm được gì, Chúa. 오늘부터 말씀으로 기도하는 훈련을 이제 12강까지 마치게 하여 주옵소서. 主耶稣啊，今天开始的这样的一个借着神的道祷告的培训， Ngày hôm nay chúng con 开 được 始直到这个所有的章节结束。 Chúa ngày hôm nay chúng con dựa trên lời của Ngài để có một buổi huấn luyện này. Chúng con cầu nguyện để bắt đầu từ ngày hôm nay tất cả đức tin của chúng con sống là bắt đầu dựa trên lời của Đức Chúa Trời.
12주 동안 하는 동안에 이제 하나님의 놀라운 축복이 임할 것입니다. 培训这12个月、12个课程的期间，主耶稣的莫大的恩典会引导他们。 Nguyện xin trong bài huấn luyện 12 tiết này, nguyện xin Chúa Giêsu trực tiếp đến để ban phước cho mỗi một những người học. 하나님의 말씀 하나를 가지고 50자 기준으로 5초가 될 때까지 1만 번을 하게 되면 말씀의 중독자가 될 것입니다. 主耶稣愿意赐恩给孩子们，让你的孩子们成为被神道中毒的孩子。 Nguyện xin Ngài qua tiết học này, Ngài khiến mỗi một chúng con yêu mến lời của Ngài, giống như là ghiền người mê lời của Ngài. 말씀의 중독자가 되면은 밥을 하면서 잠을 자면서 걸어가면서 자동차를 타면서 어디를 가든지 하나님의 말씀이 계속 속삭이면서 읊조리게 되게 될 것입니다. 只要被神的道所充满，或者是被神的道中毒的人，无论你在哪里，无论你在做什么，神的道必引导你。 Những người mà được trang bị đầy dẫy lời của Đức Chúa Trời, nhớ lời của Đức Chúa Trời, yêu mến khao khát lời của Đức Chúa Trời, cho dù ở đâu làm việc gì cũng đều được Thánh Linh của Đức Chúa Trời soi dẫn. Amen. 이제 12주를 마치고 또 12주를 하고 또 12주를 해서 이제 1년 안에 반드시 이 말씀으로 기도하는 3천자 5부를 마치게 하여 주시옵소서. 愿主耶稣赐福孩子们，让孩子们完成这借着神的道祷告的12周的所有的内容，让他们得到丰丰富富的恩典。 Nguyện xin Ngài Đức Chúa Thánh Linh và Đức Chúa Giêsu của giúp để cho mỗi một chúng con hoàn thành được 12 tiết này để chúng con ghi nhớ lời của Đức Chúa Trời, cho để cho ân điển dồi dào của Chúa đổ đầy trên mỗi một chúng con. Amen. 15분 말씀을 완벽하게 암송하면 하나님께서는 지혜의 영도 주시고 말씀의 영도 주시고 지식의 영을 주셔서 머리가 되고 꼬리가 되지 않을 것입니다. 培训结束，得到装备之后，你必成为得到智慧的言语、知识的言语，是的，得到能力的灵，让你成为居上不居下、作首不作尾的神所喜悦的孩子。 Nguyện xin Ngài khi mà trang bị những cái buổi học này thì nguyện xin Thánh Linh của Ngài làm cho chúng con trở nên những người có lời của Ngài, yêu mến lời của Ngài, khiến chúng con trở nên những người trên cao luôn luôn không ở dưới thấp, đằng đầu chúng con đằng sau là những người làm đẹp lòng Đức Chúa Trời. Amen. 말씀으로 마지막으로 말씀으로 기도하면 10가지 유익이 있다고 있습니다. 제약성이 끊어집니다. 借着神的道祷告的时候，一切的罪恶必离开我们。 Khi mà chúng con được trang bị lời của Ngài, có lời nhớ lời công bố trên lời của Ngài, mỗi lần chúng con mở miệng ra cầu nguyện thì quyền lực của tối tăm lập tức lia xa và không bao giờ quay trở lại. Amen. 구원의 확신이 와서 내일 내가 이 세상을 떠난다 할지라도 확실한 구원이 있어서 천국에 갈 수가 있습니다. 被神的道，借着神的道祷告的人，他必得着救恩的确据，让这个救恩的确据永不动摇。 Cảm tạ Chúa vì khi mà được dựa trên lời của Đức Chúa Trời, cầu nguyện trên lời của Đức Chúa Trời thì những người hứa ở trong cứu ước và tân ước chúng con đều được thừa hưởng. 말씀으로 기도하면 세 번째는 영혼이 잣된 같이 범사가 잣되고 영과 혼이 치유가 됩니다. 借着神的道祷告的时候，灵魂必得新生，身体也会强壮，凡事恒久的顺利。 Chúng con cầu nguyện dựa trên lời của Đức Chúa Trời, có lời của Đức Chúa Trời, công bố lời của Đức Chúa Trời, linh hồn thân thể của chúng con đều khỏe mạnh và mọi điều chúng con làm đều hanh thông thuận lợi. 네 번째는 말씀으로 기도하면 성령 충만 영성이 회복됩니다. 借着神的道祷告的时候，得着圣灵的充满， Khi chúng con dựa trên lời của Đức 圣灵 Chúa 的 Trời, 能力。 khi chúng con dựa trên lời của Đức Chúa Trời cầu nguyện thì cũng là lúc mà Thánh Linh sẽ đổ đầy và nâng quyền của Ngài cũng đến trên chúng con. 다섯 번째는 말씀으로 기도하면 하나님의 지혜와 지식과 능력과 은혜가 충만하게 임합니다. 借着神的道祷告的时候，神的智慧的言语、知识的言语、神的能力临到我们身上。 Một lần nữa chúng con công bố khi mà chúng con có lời Ngài, thuộc lời Ngài, công bố lời Ngài thì Đức Thánh Linh quyền năng thẩm quyền của Chúa cũng là cùng một lúc đến trên chúng con. Amen. 여섯 번째는 말씀으로 기도하면 절대로 이단에 빠지지 않습니다. 借着神的道祷告的人，必不会落到异端的圈套里面。 Chúng con dựa trên lời của Ngài, ghi nhớ lời của Ngài, công bố lời của Ngài thì không ai trong chúng con bị ảnh hưởng bởi các tà giáo dị giáo. Amen. 일곱 번째는 말씀으로 기도하면 말씀의 중독자가 됩니다. 借着神的道祷告的人，被神的道
充满，被神的道中毒。 Khi mà những người yêu lời của Chúa, tìm kiếm lời Chúa, dựa trên lời của Chúa, thì chúng con nói rằng chúng con yêu mến lời của Ngài, khao khát lời của Ngài, giống như là yêu lời của Ngài. Amen. 일곱 번째는 이제 여덟 번째는 말씀으로 기도하면 성경 암송이 저절로 잘 됩니다. 借着神的道祷告的人，容易背诵圣经。 Cảm ơn Chúa vì khi chúng con dựa trên lời của Ngài để cầu nguyện, thì nguyện Ngài cho chúng con nhớ được lời của Ngài. 아홉 번째는 말씀으로 기도하면 설교의 전문가, 기도의 전문가, 말씀의 전문가가 됩니다. 借着神的道祷告的人，他成为讲道的专家。 Khi mà chúng con yêu lời của Ngài, dựa trên lời Ngài, ghi nhớ vào lời Ngài, thì chúng con là những người có chức vụ lời để khi giáo giảng lời của Ngài. 道的专家。 Và trở nên những người cầu nguyện, nhà cầu nguyện. 마지막 열 번째는 말씀으로 기도하면 만 가지 질병이 치료가 되고 치매 우울증이 치료가 됩니다. 借着神的道祷告的人，他的身上的所有的疾病都得到医治。 Khi mà chúng con dựa trên lời của Ngài cầu nguyện, thì lời của Ngài cũng mang đến sự chữa lành hoàn toàn trên thân thể của chúng con. 오늘 세미나에 참석한 하나님의 귀한 종들에게 하나님 축복이 임할지어다. 愿上帝的丰盛的恩典临到今天参加培训的所有的孩子们身上。 Nguyện xin ân điển dồi dào từ cha từ ái đến trên mỗi một chúng con trong ngày hôm nay. 능력이 임할지어다. 愿你们得到能力。 Nguyện xin Ngài ban cho chúng con có năng quyền. 이제 하는 일마다 형통한 축복이 있을지어다. 愿你们所做的尽都顺利。 Và tất cả mọi điều chúng con làm đều được thành công thuận lợi. 오늘 참선한 하나님의 귀한 종들과 또 하나님의 귀한 백성들, 하나님 복의 복을 더해 주시고 지경을 넓혀 주시고 환난 근심이 없는 야베스의 축복이 있을지어다. 愿主耶稣赐恩于孩子们，让他们得到亚比斯的祷告所祷告的祝福领导他们。 Nguyện xin trong danh Chúa Giêsu biết những lời cầu nguyện và trong cứu ước, những cái lời hứa của các đầy tớ lớn của Chúa, Ngài đã hứa cho những đầy tớ của Chúa trong cứu ước thì cũng được nhận, thì mỗi lời cầu nguyện của chúng con cũng đều được Ngài nhận. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. Chúng con lớn tiếng cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 할렐루야. 예수님은 감사합니다.往上，